Chào mừng các bạn quay lại với Fatcare Channel. Trên tay mình hôm nay lại đang có một sản phẩm đến từ thương hiệu nhà Táo, đó chính là chiếc iPhone XS. Nhìn ở đây thì chiếc máy chúng ta hoàn toàn lành lặn về bề mặt trước, mặt kính và màn hình cũng như là cảm ứng nó vẫn còn hoạt động bình thường. Nhưng mà chiếc máy chúng ta thì nó như thế này. Mặt kính ở phía sau thì nó đã vỡ hoàn toàn nha các bạn. Nhưng mảnh kính ở đây thì nó vỡ rơi rớt ra bên ngoài luôn rồi. Nó để lộ ra cái miếng sạc nhanh bên dưới mặt kính này nha các bạn. Và với tình trạng này thì chiếc máy này của chúng ta nó đã bị thay cái mặt kính một lần rồi nha các bạn. Xin thiệu đấy các bạn, đó là cái mặt kính mới cũng như là cái vòng camera nhé các bạn. Cái mặt kính này sẽ được thay thế trên cái mặt kính vỡ trên chiếc máy của chúng ta, cũng như là cái mặt kính camera nó cũng đã bị vỡ luôn rồi. Thì ở trong video ngày hôm nay mời các bạn cùng theo dõi cái quy trình thay mặt kính cũng như là cái mặt kính camera sau cho chiếc iPhone XS này nhá. Và vừa rồi thì các bạn cũng đã theo dõi toàn bộ các cái bước cực kỳ đơn giản để thay cái nắp lưng cũng như là cái mặt kính camera sau cho chiếc iPhone XS này. Rất đơn giản đúng không các bạn? Tại vì chiếc máy chúng ta nó đã thay thế mặt kính một lần rồi, thì ở đây chúng ta thay lại thì nó rất là đơn giản thôi. Nếu như các bạn đang quan tâm đến các dịch vụ của Fatcare như thay mặt kính hay màn hình thì các bạn hãy liên hệ ngay tới Fatcare qua tổng đài 1800 2057 để được tư vấn và hỗ trợ nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.